Em chào các bác nhá. Rất nhiều bác là chủ các khu du lịch nghỉ dưỡng hoặc cái nhà vườn camping resort thì hỏi là cái máy hàng rào nào để tạo cái cảnh quan thẩm mỹ đẹp nhất. Thì cơ bản các bác biết là hầu hết là khách hàng người ta đến, khách du lịch ấy, người ta rất thích là cái cây hoa, tiếng róc rách nước hoặc là cái môi trường, đặc biệt là cảnh quan chiếm đến 80% quyết định là người ta đến khu du lịch của mình nghỉ dưỡng hoặc là chụp hình. Thế cái máy hàng rào mà nó có cái cần xoay tay á, và cái cách mà tạo ra cái độ phẳng độ vát của nó là cái xoay tay nhá.